Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đến với bản tin giá cả thị trường chăn nuôi ngày 9 tháng 3 năm 2023 của Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam phát triển. Trên thế giới, giá heo Trung Quốc tiếp tục tăng vào hôm nay, đạt mức 15,9 tệ trên 1 kg, tương đương 54.000 đồng trên 1 kg. Nhờ kỳ vọng vào việc phục hồi nhu cầu trong thời gian tới, khi dịch bệnh Covid đã được kiểm soát và nhiều nước đã bỏ quy định bắt buộc xét nghiệm Covid với du khách Trung Quốc. Tại miền Nam Trung Quốc, giá heo hơi cũng tăng trở lại, đạt mức 16 đến 16,2 tệ trên 1 kg, tương đương với 54 đến 55.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi ở một số trang trại tại Thái Lan có chiều hướng tăng nhẹ trong những ngày đầu tuần, đưa mặt bằng lên quanh giá 83,67 bạt trên 1 kg, tương đương 58.000 đồng trên 1 kg. Trong khi đó, giá heo Campuchia trong tuần vẫn giữ tương đương so với tuần trước, ở quanh vùng 8.100 đến 8.400 ria trên 1 kg, khoảng 48 đến 49.000 đồng trên 1 kg. Đối với giá heo tại Lào, biên độ dao động của giá heo được nới khá rộng, trong bối cảnh sức mua của thị trường chậm chạp, trong khi nguồn cung heo không quá dồi dào, mặt bằng dao động quanh 45 đến 50 kíp trên 1 kg, tương ứng 63 đến 70.000 đồng trên 1 kg. Giá heo giống cũng không có nhiều biến động gì nhiều so với ngày 8 tháng 3. Heo giống Trung Quốc vẫn trên đà tăng nhẹ, biểu 7 kg giữ ở mức 890.000 đồng trên một con. Cũng trên đà tăng giá heo hơi tại EU tăng nhẹ, đạt mức 2.100.000 đồng trên một con. Giá heo giống tại Thái Lan có chiều hướng đi ngang, giữ ở mức 1.250.000 đến 1.350.000 đồng trên một con theo từng biểu cân. Tại Việt Nam, giá heo hơi giảm 1.000 đồng trên 1 kg tại nhiều địa phương, đặc biệt ở các tỉnh miền Bắc, phổ biến ở mức giá 46 đến 48.000 đồng trên 1 kg và 47 đến 50.000 đồng trên 1 kg vào miền Trung và miền Nam. Tuy nhiên, vẫn có mức trên và dưới ngưỡng này và áp dụng cho heo đẹp và xấu. Giá thịt heo bán lẻ giảm mạnh từ chợ đến siêu thị, đặc biệt tại các chợ dân sinh bình quân chỉ 50.000 đến 70.000 đồng trên 1 kg. Tại miền Bắc, giá heo hơi cùng giảm 1.000 đồng trên 1 kg ở 8 tỉnh thành. Đáng chú ý, Yên Bái, Lào Cai thường xuyên có mức giá heo thấp nhất cả nước tiếp tục giảm, hình thành giá sàn 14-16.000 đồng trên 1 kg. Mức giá 47.000 đồng cũng xuất hiện tại 6 địa phương ở khu vực này. Hiện chỉ có Hưng Yên, Thái Nguyên và Hà Nội duy trì được mốc 49.000 đồng trên 1 kg. Tại chợ Ngọc Lũ, lượng heo đổ về chợ tăng, khoảng 2.500 con trên ngày. Chợ bán kém hơn hôm qua do lượng heo về tăng, với giá đầu heo 52.000 trên 1 kg, phổ biến ở mức 47.000 đồng trên 1 kg. Hàng loại khoảng 42.000 trên 1 kg, cũng còn tồn lại khoảng mấy trăm con sang đến hôm sau. Lượng heo tấp vào gột quanh chợ không còn sôi động, chủ yếu là các hộ có kinh doanh cám thì tấp vào để đảm bảo doanh số, còn lại hầu hết là tạm ngưng do giá cám cao trong khi giá heo thấp. Tại miền Trung và Tây Nguyên cùng giảm 1.000 đồng trên 1 kg có Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Nghệ An xuống 47.000 đồng trên 1 kg, Ninh Thuận, Quảng Ngãi, Đắk Lắk và Bình Thuận xuống 49.000 đồng trên 1 kg. Các địa phương còn lại duy trì mức 50.000 đến 51.000 đồng trên 1 kg. Tại miền Nam, giá giảm 1.000 đồng ở Tiền Giang, còn 50.000 đồng trên 1 kg. Các địa phương còn lại duy trì mức giá của ngày hôm trước từ 50.000 đến 52.000 đồng trên 1 kg, riêng thủ phủ chăn nuôi Đồng Nai 49.000 đồng trên 1 kg, thấp nhất khu vực. Giá heo hơi bình quân cả nước giảm 200 đồng, hiện còn 49.600 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi của công ty chăn nuôi CP Việt Nam hiện đang là 54.500 đồng trên 1 kg. Còn giá heo hơi tại thị trường Trung Quốc duy trì ở mức 52.800 đồng trên 1 kg. Tại chợ Tân Xuân, lượng heo đổ về khoảng 4.800 con, sức mua yếu nên giá giảm dần vào cuối phiên. Với giá giao dịch như hiện nay, thì lái mổ đang rất khó làm bởi mua giá nào cũng lỗ. Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, sức tiêu thụ thịt heo đang rất thấp, từ chợ đến siêu thị đua nhau giảm giá với mức giảm thấp nhất từ vài chục ngàn đồng mỗi ký, đến mức cao nhất lên đến 112.000 đồng trên 1 kg tại các siêu thị và hệ thống phân phối lớn. Tại các chợ truyền thống và dân sinh, giá thịt heo chỉ còn 50.000 đến 70.000 đồng trên 1 kg. Giá heo giống tại ba miền không có nhiều biến động, giá heo hơi công ty biểu 6 đến 7 kg giữ ở mức 1.250.000 đến 1.370.000 đồng trên một con. Giá heo giống trong dân thấp hơn giá heo giống công ty khoảng 200 đến 300.000 trên một con. Điểm tin giá gia cầm trong nước hôm nay. Giá ga các loại bình quân cả nước là 52.700 đồng trên 1 kg, đang có xu hướng giảm. So với đầu tháng 3 đã giảm khoảng 800 đồng trên 1 kg. Giá ga tại các tỉnh miền Bắc từ 53.500 đến 55.000 đồng trên 1 kg. Tại chợ đầu mối Hà Vĩ, lượng gà trắng đổ về khoảng 3.000 con, chợ bán cải thiện nhẹ hơn so với phiên đầu tuần. Giá ga bán tại chợ tăng theo đà giá bán tại trại,
lên quanh mức 39 đến 40.000 đồng trên 1 kg. Theo đó, giá bán ra cũng được điều chỉnh lên mức giá 40 đến 43.000 đồng trên 1 kg tùy trống mái. Giá gà màu cũng không có nhiều biến động, giá gà ta lai CP đang ở mức 34 đến 36.000 đồng trên 1 kg ở cả ba miền. Giá gà Minh Dư nuôi 90 ngày cũng không có nhiều biến động, đạt quanh mức 40 đến 45.000 đồng trên 1 kg ở cả ba miền. Bên cạnh heo hơi, giá gà vịt cũng giảm. Sau nhiều ngày tăng liên tục gần 10.000 đồng, giá vịt xuất chuồng bình quân cả nước hôm nay giảm 600 đồng trên 1 kg, còn 47.200 đồng trên 1 kg. Giá vịt ở các tỉnh miền Bắc và Trung khoảng 44.500 đồng trên 1 kg, còn các tỉnh miền Nam từ 49.000 đến 51.000 đồng trên 1 kg. Giá trứng gà trong nước tiếp tục giảm. Giá trứng gà Ai Cập giữ ở mức giá 1.700 đến 1.800 đồng trên một quả. Do giá thức ăn chăn nuôi lên cao, giá trứng đi xuống trong nhiều ngày dẫn đến việc các trang trại nuôi gà đẻ thua lỗ nhiều. Nhiều trang trại đang bán tháo gà đang đẻ để giảm lỗ và giữ lại đồng vốn. Tại Trung Quốc, nguồn cung giá gà đang ở mức thấp, khi đang trong đợt ra hàng của lứa gà con thả trong dịp Tết, thúc đẩy giá gà trắng tiếp tục tăng nhẹ, lên quanh mức 10,37 tệ trên 1 kg, tương đương 36.500 đồng trên 1 kg. Việc giá gà liên tục tăng khiến cho nhu cầu tiêu thụ trên thị trường chậm hơn. Chi phí chăn nuôi vịt ở mức cao, cùng với việc giá gia cầm liên tục tăng kéo theo việc giá vịt thịt cũng được đẩy lên, ở mức giá 11,26 tệ trên 1 kg, tương đương 38.500 đồng trên 1 kg, ngay cả khi hàng đông lạnh tràn ra thị trường nhiều. Giá trứng gà tại Trung Quốc tăng nhẹ, đang ở mức giá 32.580 đồng trên 10 quả. Giá trứng tại Thái Lan đi ngang, giữ ở mức 2.250 đồng trên một quả. Tại Pháp, đã có báo cáo về một đợt bùng phát dịch cúm gia cầm độc lực cao, ở khu vực phía đông bắc Paris, dấy lên sự lo ngại lây lan virus sang động vật có vú. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn theo dõi thông tin giá cả của một số vật nuôi khác trong nước ngày hôm nay. Mọi thông tin giá cả chi tiết trong nước và quốc tế sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin giá cả mỗi ngày. Hãy cùng đồng hành và đón xem bản tin giá cả của chúng tôi vào ngày mai. Xin chào và hẹn gặp lại.